Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 101, sau khi đại chiến một trận ác liệt, Diệp Phàm nhân cơ hội đột phá đã liền ra tay kết liễu Cổ Lực Thiên. Tuy nhiên, ngay sau khi kết liễu đối thủ, Diệp Phàm lại bị một đám tay chân của Cổ Lực Thiên xuất hiện, sau đó bao vây. Đáng tiếc, với thực lực hiện tại của Diệp Phàm, mấy kẻ này chỉ là một đám tép diêu mà thôi. Bởi vậy mà rất nhanh, trong tay anh ấy đả thần tiên đã xuất hiện. Sau đó, cây roi vung lên, nó cứ thế đập lên người mấy tên kia khiến bọn chúng bị hất văng ra xa. Cứ thế, một đám tay chân bị Diệp Phàm kết thúc nhanh gọn. Làm xong, Diệp Phàm thân hình phóng lên một quả núi nhỏ rồi ngồi ở đó, dáng vẻ của hắn vô cùng khệnh khạng. Bây giờ, Diệp Phàm đang chờ mấy tên gọi là thập đại cao thủ mới nổi đi tới để lấy số. Và quả nhiên, ngay khi đám người kia bị kết liễu thì đã lại tiếp tục có một đám tay chân khác đi tới. Lần này, cầm đầu chính là Kim Cương Trác, một tên có dáng vẻ đều cáng. Vừa tới, tên này cũng giống như đám người trước liền huênh hoang võ mồm, thế nhưng Diệp Phàm võ mồm cũng chẳng kém. Bởi vậy mà ngay lập tức, một trận chiến đã nhanh chóng diễn ra, vừa khi bắt đầu, hai người đã lao vào nhau đối quyền. Nhất thời, vừa khi lao tới, Kim Cương Trác đã bị Diệp Phàm chấn bay về phía xa, khiến hắn ta nhăn mặt. Ngay lập tức, hắn ta phải lấy ra pháp bảo. Đầu tiên là một chiếc hồ lô. Đáng tiếc, bằng vào thứ này, muốn bắt Diệp Phàm thì hơi khó. Bởi vậy, hắn ta rất nhanh lấy ra từng chiếc vòng rồi hóa lớn. Sau đó dùng nó, tên kia bắt đầu kết ấn rồi dùng những chiếc vòng kia công kích Diệp Phàm. Đáng tiếc, mấy thứ này Diệp Phàm chẳng để ý. Vận lực vào trong cánh tay, Diệp Phàm liên tục lao về phía tên kia, tung quyền ép tên kia phải chống đỡ hết sức vất vả. Thậm chí, cho dù tên kia có dùng ra pháp bảo, hắn ta vẫn bị Diệp Phàm đập bay thân thể vào vách núi, khiến hắn ta đau đớn. Cứ thế, cuộc chiến giữa hai người liền diễn ra nhanh chóng, tên kia bị Diệp Phàm liên tục lao tới công kích mà chỉ biết chống đỡ mà thôi. Đến cuối cùng, tên kia dung nhập 6 chiếc vòng của mình rồi hợp thành một, sau đó hắn ta đánh thẳng về phía trước. Thấy vậy, Diệp Phàm liền phóng ra chiếc đỉnh của mình, lao ra ngạnh kháng, khoảnh khắc va chạm, từng tiếng lieng kieng kèm theo tia điện phóng ra. Ở một tiếng, chiếc vòng bị đánh bay. Sau đó, thân thể tên kia bị Diệp Phàm thi triển bí thuật cơ ra, rồi phóng ra từng thủ ấn bao vây bên trong. Cứ thế, tên kia phải chống đỡ từng đòn công kích ầm ầm đánh tới. Cuối cùng, hắn ta không chịu được nữa mà bị Diệp Phàm một kích đập bay xuống mặt đất. Ngay sau đó, Hắc Hoàng đã từ lâu xuất hiện, sau đó một chưởng đập lên người hắn. Ầm một cái, ánh sáng lóe lên, từ trên người tên kia phun ra hàng vạn cân nguyên, khiến đám người Diệp Phàm vui sướng đến không nói thành lời. Lần này thu hoạch quả là lời to. Thời gian qua đi, khi sắc chiều dần ngả, cũng là lúc Diệp Phàm và đồng đội phải rời đi. Và tất nhiên, anh ấy cùng hai người bạn cũng không quên cảm ơn Vivi. Ở tại đây, hai người đã trò chuyện với nhau rất nhiều. Sau chuyện vừa rồi, Diệp Phàm cũng vô cùng cảm kích vị sư tỷ này. Còn Vivi, vẫn như lúc trước, cô ấy vẫn luôn mỉm cười với Diệp Phàm. Nói chuyện một hồi, Diệp Phàm cũng phải rời đi. Cảm ơn Vivi lần cuối. Sau đó, ba người cũng lập tức lên thuyền phóng nhanh về phía xa để tránh bị đám tay chân của các giáo lớn truy đuổi. Cùng lúc này, ở tại bên ngoài Tử Sơn lại đột nhiên xuất hiện hai lão đầu có bộ dạng kỳ quái lao tới, trên tay công kích xuất hiện. Sau đó, hai lão liền phóng ra công kích đánh thẳng vào cánh cửa, khiến những sợi dây leo ở trước cửa động lập tức bị phá vỡ. Làm xong, hai lão phóng nhanh vào bên trong. Gần đó, Diệp Phàm cùng đồng đội đã nhìn thấy hai tên kia đã đi vào trong thì liền bám theo. Thế nhưng bất ngờ, ngay khi đi tới cửa động, từ dưới mặt đất lại từ đâu xuất hiện một lão quái vật đầu hai sừng hiện ra. Thấy vậy, Diệp Phàm giật mình, không suy nghĩ nhiều, anh ấy liền phóng người về phía xa và chạy trốn khỏi lão quái kia. Tuy nhiên, tốc độ của lão quái kia Diệp Phàm còn chưa thể so sánh được, bởi vậy mà cho dù Diệp Phàm dùng toàn lực bỏ chạy, lão ta vẫn ung dung phía sau. Cuối cùng, Diệp Phàm vẫn bị lão quái đầu có hai sừng kia giữ lại rồi hạ xuống mặt đất. Tuy nhiên, lão lại không nói gì, ánh mắt cứ thế nhìn về phía xa. Giờ khắc đó, Diệp Phàm cảm thấy vô cùng kinh ngạc, hắn không biết lão quái này là ai và tại sao lão lại có sức mạnh kinh người tới vậy. Và liệu rằng tiếp theo Diệp Phàm cùng lão sẽ có hành trình gì đặc biệt? Vậy thì hãy theo dõi tập tiếp theo và cùng mình tìm hiểu trên kênh YouTube Review 5 phút các bạn nhé. Tập 102 đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.